Hello, hello mọi người. Rồi, hồi chiều mình có nói là tối mình sẽ stream tiếp và sẽ cố gắng finish phần Stormblood, nên là ok, giờ chúng ta sẽ tiếp tục nha. Đợi chút. Còn chút nữa là hết Stormblood rồi. Here he is, my lady. Gabu, it's been too long. I'm afraid there's been no change. If he can see or hear us, he has given no sign. I see. You're still fighting. I'm proud of you. Sao lại chào anh vô lý? Chào anh Trường chứ. We promised that we would come and visit you together, didn't we? Alphino and I. I'm sorry that we haven't managed that yet. You know, with the three of us like this, does it not remind you of that night? Of the stars beyond count twinkling in the heavens? I was feeling pretty low back then. Powerless. But I knew that my brother was close by if I needed him, and that the others would be waiting for me back at the Rising Stones. Not like now. Không chơi Raid 8 à anh? Mình chưa. Giờ game vẫn đắt quá. Chưa có kinh phí mua. Anh không chơi Raid Village à? Chưa nha, chưa có tiền mua game. Been reminded again and again of my limitations, of how little I can change about this world. And I've come to know the sorrow of parting all too well. Hello bạn Nguyên Khôi Dương. But to have the people I hold dear struck down before my eyes, and be powerless to help them, that này chắc là không đi chơi bời gì nữa. I cannot bear. Đợi thì game giảm giá thôi. Chứ giờ mua game mà không chơi mình thì phí tiền vậy. And for that I am grateful. I don't know what I would do without you. Well, that's more than enough brooding for one day. Come on. We have friends to save. Anh còn stream Raid 7 VR không? Stream thì chắc stream tiếp cũng được, nhưng chắc mình không chơi VR nữa, chơi thường thôi. Chơi VR mình bị chóng mặt. Cái game đấy bị chóng mặt quá. Em cũng không có tiền để mà kênh xem stream này. Bạn mình thì chắc là không stream trò đấy sớm. Bạn nào muốn xem thì cứ xem mấy kênh lớn lớn.
kiểu gì họ cũng đang chơi rồi. Hiện giờ mình đang tập trung thời gian vào cái game này. Stream từ sáng tới giờ à? Mình chơi từ đầu giờ chiều mà. Cố gắng cho xong nốt phần Stormblood này sang phần mới. Giọng ai nghe dễ thương thế à? Mình stream cũng nhiều rồi mà ta. Mình là Trường ấy. Anh Trường còn chơi Monster Hunter Rise không? Mình vẫn có chơi nhưng mà không có thời gian stream thôi. Sao ít người xem thế? Game này nó kén người xem thôi. Bật lên ai xem thì xem thôi, chứ mình off stream mình vẫn chơi game này mà. Nhạc hơi to à? Ok. Đợi chút. The Populares no longer present an Hay obstacle. được chưa? Now is the time to bring the Empire's might to bear. A word from your radiance is all it takes. But one word, and the Imperial army will fall upon Alamigo as a pack of bloodthirsty Làm wolves kênh and stream đi tear anh. that feeble nation apart. Mình cũng đang nghĩ về chuyện đấy. Nhưng mà hiện tại nếu mà làm kênh riêng không biết là mình có đủ cam kết cho cái kênh đấy không ấy chứ. Have you no words for me? Despite the lengths I go to, an emissary playing the part of a fool. Vẫn to à? When first I took this face, I swore to Thế use đợi tí all để of my mình knowledge, chỉnh all ở of trong my power to further the trong cause of the Empire. OBS. My deeds stand testament to my commitment. And with this adamant flesh at my disposal, I could destroy the Icon Slayer as easily as one might swat a fly. Why do you hesitate? Trên OBS mình cho tiếng bé đi rồi đấy. Our enemy is Mình resourceful. cho to lại. Though victory is Cho certain không ảnh now, hưởng đến âm thanh của mình. it will not remain so indefinitely. Deliberate if you must, but be quick about it. We'll speak again when you have unburdened yourself of Em đang chơi doubt. fan 10 mà thấy khó. Until then, Ủa, I take my fan người leave, bình thường mà. Khó ở chỗ nào? Father. Bạn thử nói qua mình tư vấn nha. Thèm Stormblood quá, vẫn đang kẹt ở free trial. Đợi giảm giá thôi. Mà đợt này không thấy 14 giảm giá nhỉ? Thấy các game FF khác đều giảm giá này. I should be the one to sigh. Ai đây? I played my part to perfection. I had earned my rest, and then, thanks to La Habrea's crowning act of idiocy, our favorite emissary sees fit to summon me back. Ai đây? Elidibus was ever a warrior. A most tiresome trait, would you not agree? Who is it? Have you no words for me either? No matter. I've long grown weary of this mummery. Now, my dearest grandson, let me remind you of your place in the What the simplest of terms. Grandson á?
You do not make này là ông nội của judgments, hoàng you đế administer Empire. them. Swiftly and to the letter. Naught else is your concern. Đa số người Việt Nam Elidibus thích may thức be ăn an nhanh insufferable nên bore, mấy but game he's vậy no khiến người xem. fool. His choices as Việt Nam mình thì emissary cứ seldom game kinh dị err. với game tấu hài là nhiều người xem mà, chứ còn mấy game kiểu như này thì stream mấy ai xem đâu. If aught threatens the balance twixt light and dark, it falls to you to remove it. Be it by your own hands or by your armies, you have ample means at your Mình hỏi thật là bác disposal. theo dõi cốt truyện FF à? Bọn Japan làm game chuyện thì có gì đâu mà xem. That is why this empire exists, why I Không built biết trả lời it. sao ấy. Oh dear, have I touched a nerve? You always were an easy Thầy one không to biết trả lời read. bạn như thế nào luôn ấy. Tại vì I game này là pity game you, chơi vì cốt I truyện, do. không vì cái gì khác. As they say, Bạn nói là ignorance is bọn bliss. Japan làm game chuyện có gì đâu And mà I xem. know how much happier you would be not knowing the things you Bạn nói know. câu này nói thật đấy hả? Không hiểu luôn. The founding father was an Asian, and he created the empire solely for Từ chối the hiểu. purpose of sowing the seeds of chaos. Qua Shadowbringer rồi à? Chưa, sắp qua. Chuẩn bị Don't take it qua. personally. I merely do my duty. To bring about a calamity requires no small amount of power, and there is no surer way to obtain such power than by collecting powerful pawns. To that end, I have labored long and Khá cringe. hard, and I must Chắc say là do I am bạn quite quen kiểu pleased game Tây with nhiều my hơn chứ. handiwork. Thực ra Paltry though it cringe seems cũng có cái hay của in nó. comparison to Alag. Ôi. Nói nhiều này. Con vua sen đang dính phốt drift đấy ạ. You fiends are overfond of your Có own nghe qua. voices. Trộm vía, hai cái đua sen của mình vẫn đang hoạt động ổn. Mark me, Nhưng mà kể cả Asian. drift thì Man is the master of đây his vẫn là own tay chính hãng nên destiny. là không sợ. Ô, thằng này là Ascian đấy. Chưa kịp đọc thoại. Such a waste of time and energy, both yours and mine. Lest you forget you are Emperor now. If you wish to spout drivel about man's destiny, save it for the masses. It will serve to give them a sense of purpose, and you pliant pieces for the game. Oh, do stop sulking, boy. You, of all people, should understand. Ours is a struggle to restore both thằng ấy phần tóc trắng mankind and the như kiểu world to their rightful state. Viewed thus, cái bà gì our trong goals are one and the same. 101 chú chó đốm ấy nhỉ? Alphinot đã đi đến đâu rồi?
Phê game có định làm về Resident Evil Village không? Mình không biết là team mình có ai chơi không, nhưng mà hiện tại mình thì không. Cốt truyện phải hack não như BioShock chứ không phải cringe kiểu Japan. Thế thôi, thực ra đấy cũng là cái khẩu vị của bạn thôi. Chứ còn với mình, game Japan chả có vấn đề gì. Mình vẫn thấy nó hay và mình vẫn chơi vậy thôi. Sao dạo này không thấy ông ra video trên Phê Game nữa? Dạo này mình bị lười các bạn. Mình bị burn out rồi, không còn đủ hứng thú nữa với công việc làm video nữa. Đừng spam emo nhá, spam emo là bị time out đấy. Tới đoạn này phải tập trung một tí, không lại không hiểu gì. Này wait. Thế còn Nier Replicant, Nier thì chắc mình cũng không chơi. Thực ra mình cũng không phải fan của dòng Nier ấy, nên là thôi bỏ qua. Mình không phải game nào mình cũng chơi đâu. Game nào thích lắm thì mới chơi thôi. Ồ, xong rồi, ok. Thế là mình còn patch cuối nữa thôi. Sắp xong rồi, có vậy. Từ từ đã, để tranh thủ kill cho cái có mấy cái dungeon chưa đi. Cái này kill từ chiều vẫn chưa có ai đi cùng. Mình nhớ là còn cái dungeon nào nữa chưa đi. Mà thôi, cái này là raid. Raid thì lâu lắm, rồi bỏ qua đi. I'm glad you've come, though I'm afraid there's little in the way of good news. After you left, we reached out to both the Alchemists Guild and Stillglade Fane and attempted all manner of treatments. Mong Phê Game But the results were always the same. ít nhất làm Whatever the answer is, it's not alchemy or conjuring. Hiện tại cũng Why did it have to be Y'shtola and Urianger and not me? team mới Out of cũng all chả of biết us, là sẽ they làm, are the ones who could feasibly có have định làm solved tóm tắt this gì puzzle. không. And Cái đấy Elfino mình still cũng không rõ missing. rồi. God, it's all going wrong. Where do we even start? Anh dùng Plus có thấy worth không? Vì em thấy Sony cho game kia hên xui. A grave situation indeed. Might I be Game of some do assistance? họ cho nên là hên xui thôi. Nhưng mà mình thấy cũng đáng mà. Crime. Mình cũng I thought you were subscribe busy delving Plus into the mysteries of từ Eureka. 2016 đến giờ. Nói chung là mình cũng When word lấy được reached me khá of the game plight hay of từ our Plus friends, rồi. I could not well stay away. Có nhiều As a game fellow được chơi miễn scion, phí cũng đáng not to mà. mention your erstwhile mentor, this Đợt is vừa one of rồi those Plus times you nó should feel cho free to hẳn call 7 on me, remake luôn. regardless of my personal circumstances. Game mới ra có 1 năm đã được cho Yes, miễn phí. I should have Đừng thought thấy of làm that. gì nữa. Làm tóm tắt 14 Thank you đi. for coming, Cryle. 14 thì We chịu. would welcome your 14 làm insight. sao làm hết được. Mà kiểu And I should be cất happy to công provide it. Now,
What's this bỏ I hear công sức about ra Alphino ngồi heading viết, into ngồi Imperial tìm hiểu, territory? ngồi That boy edit always video did các have thứ, some funny xong rồi ideas. không ai xem. Do you remember the speech he gave when he was accepted to the studium? Đáng lòng. My life's goal is naught less than the salvation of this star. That particular grand pronouncement has been a source of À với great lại dạo này embarrassment mình to him, thấy you know. But Plus của Mỹ the ấy, fact of the matter is, mình he meant thấy every giao trên word and has Facebook lived có his nhiều người life bán rẻ accordingly. vãi ấy. Yes, he Kiểu remains 650 altruistic to a fault. 700 một năm ấy. But I'm Nhưng thấy là worried he quá was rẻ too luôn fixated ấy. on his goals to see the dangers, as has happened Anh chơi before. fan 5 chưa? Mình chưa chơi fan 5. You needn't be so concerned. Though his values remain the same, Alphino is not the blinkered boy he once was. Slowly but surely his eyes have been Đưa opened, trước trendy lắm. thanks to a certain someone. Đợt vừa rồi cũng có nhiều người chơi. Nhưng mà mình thì A không certain hứng thú với someone Nier whom lắm. he'd be Nên là mortified to learn had heard about khi nào his nó cho little mình free thì speech. mình chơi. Mum's the word, eh? Right, I'd better have a look at our patients. They're in the infirmary, I assume. I'll need absolute quiet, so it would be best if I did this alone. If you'll excuse me. Anh đã chơi game này từ chiều đến giờ rồi à? Còn 5 giờ mình nghỉ rồi, xong bây giờ mình chơi tiếp. Có sao đâu. Hồi chiều mình cũng đã bảo là mình sẽ cố gắng xong Stormblood trong tối nay mà. All three are in fine physical health. At a glance, I would say they were merely sound asleep. Except for the fact that I couldn't sense the slightest trace of them in their bodies. Anh chơi main It's as if DPS their à? souls have taken leave of Trong their cái phần này physical thôi. forms. Chứ còn mình chơi nhiều nhất vẫn là tanh. Yes. The elder Seedseer made a similar Trong observation. Stormblood job chính là măng nên là mình chơi măng luôn. I've read the report. When you heard this mysterious voice, you Anh thích described MMO à? things as if you were somewhere Không, else. mình chơi Yes? MMO mấy đâu. Mình chơi game này vì nó là một game Final Fantasy mà. If we assume the ether which Chứ mình cũng comprises không your phải là essence is người being đam drawn mê to some other place, MMO. then it may be possible to follow the trail it leaves behind, just as we did in our search for Thancred. I wasn't around for that, but I can't imagine it was easy. Oh, it wasn't. But that's no reason not to try. I will have need of Master Matoya's crystal eye if I'm even to make the attempt. So I suggest we pay her a visit. Matoya. Xa thế. Ý. Đặt tay xa thế nhỉ. Khi nào định stream ra 7 tiếp? Mình cũng chưa biết nữa, hên xui. Ở trong này mau rồi mà, quên mất. Thôi đằng nào ra ngoài rồi.
Ồ, quét gì dưới này này. Đủ quét gì đấy? Anh xem trailer FF16 chưa? Trailer 16 từ năm ngoái rồi mà ta. Subscription game này anh nghĩ trả nhiêu tháng lời nhất? Trả nhiêu tháng là lời nhất á? Hình như mình chỉ được trả 1 tháng 1 thôi mà. Mình thấy trả cái gói entry ấy, từng tháng một là 250 là rẻ nhất rồi. Hmm. 275. Mình cũng không nhớ rõ nhưng mà 200 bao nhiêu đấy. Nói chung là cũng không quá đắt. Ở đâu? Anh ơi, dạo này bạn trai em lạnh nhạt. Trời má, sao cứ hỏi mình về gay vậy, mình biết thế nào được? Sao mình biết được? Tuần sau là FanFest FF14 thì phải. Hình mình nhớ là giữa tháng 5 thì phải. Chắc sắp rồi. Chắc tầm đấy là sẽ có trailer mới. Trailer full của Endwalker. Weren't you supposed to be the lively one? I've seen happier faces at a rain-sodden burial. Victoria. Well, I'm sorry to dash your expectations, but the situation isn't exactly conducive to gaiety. Ha! That's more like it. Stolen. Now, what exactly does this tragic situation of yours have to do with me? If I may, Master Matoya, we have need of your crystal eye once more. Game vẫn sống tốt nhỉ? Tốt chứ bạn? Vẫn đông nghịt người. And Stola is one of the afflicted, is she? Very well. She may be an ungrateful stray, but she's my ungrateful stray, and I'll not see her buried before I am. Right. Let us see what we can see. I'll begin from where our friends first fell, and cast my senses out from there.
Sắp tới có con nào anh hóng không? Con ý là con game ấy hả? Mình đang khá hứng thú với cái trò Kena. Cái gì nhỉ? Bridge of the Spirit. Không nhớ cái tên sau lắm, nhưng mà cái trò độc quyền trên PS5 ấy. What is it? Did you find them? Phong cách như kiểu phim Pixar. But this doesn't make sense. How is it even possible? Cái gì vậy? How is what possible? Cryle, what did you see? Khoai nói gì vậy? The threads, they just ended. And no, I didn't lose track of them. I followed them as far as they went. It's as if they were cut off. Could the ether have dissipated if it had? Oh gods! Their bodies are just husks. It's like the broodmother's daughter all over again. Con này vẫn đang cố đi tìm Alphinaud à? This is different. The Kalyana girl was already dead, body and soul, when Lakshmi effected her resurrection. Aye, let's not jump to conclusions. If their physical forms yet breathe and show no signs of wasting, then it follows that their souls must still be intact somewhere. Có phải mỗi mình em... But where? Nhưng đồ họa 14 nhìn hơi ao meta. That's the question, isn't it, girl? Cái game nó cũng chục năm tuổi rồi bạn. Taken them to the ethereal sea, yet there are no tracks Chờ anh Trường có người yêu để chơi It Takes Two. Người yêu mình không chơi game bạn ạ. Mình cũng muốn chơi trò đấy lắm nhưng chả biết chơi với ai luôn. We're no closer to an answer than when we started. But knowing their souls are still out there is progress of a sort. We just have to keep looking. Pray, excuse me a moment. Yes? I remember, but... Chơi game không giao tiếp không dịch. What, to Alamigo? Ý là nói mình ấy hả? We're on our way. That was Lee's. Apparently, a group of Populares have defected to Alamigo, and Maxima, the envoy Alphinaud left with, is one of them. I'm sorry. I realize we've barely begun here, but... Go, child, go! You've made up your mind, and life's too short for dithering. I'll do some digging in the meantime and see if there isn't some other method we could use to continue the search. Let's be off then. Oh, not again. The enchantment barely seems to take these days. I chalk it up to old age, but I rather doubt it's that simple. Before they took ill, Y'shtola and Urianger were sharing notes on a thinning of the ether. PC hay It PS5 vậy? seems to be happening all Đây là over. PS5 nhé. Does it now? Bản trên PS5 vẫn And là here I was all set beta rồi. to blame my woes on that creaking mountain of refuse clogging up the Thaliac. I fear something has gone awry. Still, there's naught to be gained from starting at shadows. You can only do what can be done, and that but one thing at a time. Anh dự tính chơi đến mấy giờ? Khi nào mình qua được Shadowbringer thì nghỉ thôi. Mình không biết nhưng Blade and Soul ra từ 2012 đồ họa vẫn đẹp hơn thôi. Thực ra MNO thì ai quan trọng đồ họa đâu. Nếu mà tất cả mọi người chơi game vì đồ họa thì WoW chắc đã không sống đến tận bây giờ.
Anh nghĩ Discord với Sony chơi với nhau thì PSN có thay đổi gì không? À, cái này cũng là một thương vụ mình khá là hóng nha. Đến tầm này là crossplay đã là một cái kiểu rất là legit rồi. Nên sẽ cần một cái nền tảng để có thể giao tiếp giữa các platform với nhau. Discord là một cái chỗ không thể hợp lý hơn. Hiện tại thì PS5 vẫn chưa hỗ trợ Discord. Mình hy vọng là Microsoft sẽ không mua đứt luôn. Though I was hoping our reunion would be under more auspicious circumstances. What happened to my brother? Where is Alphino? Never fear, my lady. Your brother was in fine health when I took my leave of him, and I have no reason to assume that has changed. You assume? If you will allow me, I shall endeavor to explain events. Our troubles began not long after we departed Doma. While crossing the burn, we were fired upon by the Emperor's personal guard and forced to make an emergency landing. As we stumbled from the wreckage, our attackers fell upon us again, and we would have perished there and then were it not for the intercession of a third party, a band of mercenaries whose leader claimed to pursue a vendetta against the Ascians. Giờ nhiều phe phái quá. This Shadow Hunter, as he styled himself, then escorted us out of the wastes to relative safety. Upon arriving back in civilization, I gathered my Populares colleagues and prepared to flee the Empire. Master Alphino, however, declined the invitation to join us, preferring to continue his investigation into the Ascian threat. Well, at least he's not lying in a heap in the burn. Tell us more about these Ascian hunters. Who are they? And is Alphino still with them? He is. As to who they are, I'm afraid I have nothing to tell you. Beyond the fact that they root out and destroy Ascians, they were unwilling to divulge anything which might serve to identify them. They would not even reveal their next destination. But Master Alphino asked to accompany them all the same. Since parting company with your brother, we've been engaged in a game of cat and mouse with the Emperor's Guard. We made our way through province after province, finding the army busy restoring order wherever we went, until we finally arrived here in Alamigo. Anh trưởng thầu luôn mảng livestream trên Play Game à? Thầu gì đâu. Khi nào mình chơi game thỉnh thoảng mình bật lên nói chuyện với mọi người thôi mà. Tại vì cũng có mỗi mình stream thôi. Những người khác chắc không hứng thú với cái trò stream này lắm. On that subject, there is much I would tell you. During the course of our journey, we heard tales that an entire rebel army had been slaughtered in the space of a single night. Shadowbringer. It would seem my former comrades grew tired of putting down uprisings in the conventional manner, nói trước như vậy mình lại có một cái expectation là sẽ có plot twist. Details were sparse, but the rumor alone was enough to dampen the flames of rebellion. I have also heard reports that several companies have withdrawn from their designated provinces and begun marching westward. It is my assessment that the Empire's forces are mobilizing for a large-scale military engagement. Westward? You mean they're getting ready to invade Alamigo? We knew this was coming, but not that it would be so soon. We've barely even begun to shore up our defenses. They won't stop an invading army. No, they won't. Dispatch messengers to the Alliance leadership requesting reinforcements, and send word to our officers in the field to hasten completion of those border fortifications. Prepare to meet the Imperials head on! No matter how quickly we act, we still want for time. When the enemy comes into view, our best recourse will be to open negotiations with their commander, and see that the ensuing proceedings take as long as possible. Would you and Alize head to Doma and let Lord Hier know about this? I'm sure he'll want to hear about Alphino too. Quý lắm anh ơi, không phải lúc nào streamer cũng có thể trả lời tin nhắn nhanh như vậy. Tại vì có mấy người nhắn đâu, ai nhắn thì mình sẽ trả lời.
Untold sorrow must be changed. Vẫn là cái giọng đấy. Looms a calamity. Eon become instant. Throw wide the gates. Để tiếng Nhật xem sao anh. Nhưng mà để tiếng Nhật các bạn có hiểu gì không? Mình thì chắc chắn không hiểu gì rồi. You heard it too. Well, at least we're both still standing. Oh, thank the gods. I thought we'd lost you for a moment there. Why does this keep happening? I wish I knew. Nothing we've tried has brought us any closer to an answer. We'll keep working on it. But first, we need to go and see Lord Hien. Xong rồi lại phải căng mắt ra đọc subtitle, thấy có mệt không? Trong khi mình có thể nghe và hiểu luôn. Bây giờ lại phải vừa đọc subtitle, vừa đọc comment YouTube. Còn gì là mắt nữa. Các bạn muốn nghe tiếng Nhật thì bật anime lên mà nghe. Cái kêu mình bật tiếng Nhật làm gì không biết. Monster Hunter Rise, ít ra cái trò đấy là cái trò không cần quan tâm cốt truyện rồi. Còn cái game này mà bật tiếng Nhật nghe kéo hiểu cái mẹ gì. Không hiểu bật để làm gì luôn ấy. Em thì biết cả tiếng Anh lẫn tiếng Nhật nên cái nào cũng được. Nhưng mà mình không biết tiếng Nhật nên là thôi. Anh Trường học tiếng Anh ở đâu vậy? Ngày xưa hồi cấp 2 thì chủ yếu là đi học gia sư người quen. Xong lên đại học thì mình học ở Asset. Asset thì như là cái trung tâm của Úc ấy. Cũng tương đối là đắt. Sứ giả Việt Nam kìa. Đâu? Sứ giả Việt Nam đâu? Có thấy ai mặc áo dài đâu? Tôi thì 90% tiếng Anh học từ game và truyện. À, nếu mà học theo kiểu bị động thì mình học nhiều lắm. Ngày nào xem YouTube hàng ngày này, chơi game, đọc truyện, xem phim. Nếu là những cái thói quen làm hàng ngày mà học theo kiểu bị động thì kiểu gì cũng sẽ học được hết. Còn nếu mà bỏ thời gian ra học hành tử tế thì hồi trước đấy mình học ở ASET. Tóc vàng, áo dài màu xanh. Thế à? Chứ mình chưa kịp nhìn. Lớp 12 còn 2 tháng nữa là thi Trung học phổ thông quốc gia rồi. Thi tốt nghiệp cấp 3 thì chắc dễ không rồi. Bây giờ nó còn thi chung không ấy nhỉ? Mình chả nhớ nữa, lâu rồi không tập trung, lâu rồi không cập nhật. Thi đại học với thi tốt nghiệp ấy. Giờ nó còn thi chung không nhỉ? Anh Trường lên Market Board mua bộ áo dài và đôi guốc đi. Bộ ấy gọi là gì? À đây này. Áo dài này này. Đủ.
Xịn vậy. Nhưng mà có áo dài cho nam không? Cho cái tà đằng sau nó làm không giống lắm. Chắc cũng kiểu có cách điệu đi tí. Thật đấy, gõ áo dài rồi cũng ra được bộ đấy á. Xịn vậy. Đợi tí nữa nếu mà đi qua Domain thì mình sẽ ghé qua xem. Head to the burn. Game có áo dài với nón lá luôn này, hay vậy. Ok, để tí nữa vô Market Bot xem như nào. It seems the engineers have matters well in hand. Should the barrier work as we intend, Doma will be free to reinforce her allies in Alamigo without fear of weakening her own borders. Hay vậy, có cả bánh xèo à? Honored friends, the time... Thực ra mình nghĩ cái đấy nó cũng là một dạng kiểu như tribute cho một lực lượng không nhỏ các developer người Việt Nam đã giúp sức phát triển cái game này. Node 1 is operational. Nodes 2 to 8 are reporting similar energy levels. The barrier is forming. $1,000 yards. 2,000. 3,000. Expansion remains smooth. No fluctuations detected. Game có cổ phần của Việt Nam. 4,000. 5,000. Cổ phần là sao? Target Ý là altitude reached. The barrier is holding steady at 5,000 yards. We've done it. Cổ phần thì mình nghĩ là giao dịch chứng khoán thì kiểu gì chả mua được. Chứ còn làm sao lại cổ phần của game là sao? Is that an Imperial airship? Of all the rotten timing. But this is a gift, Mistress Alize. They can test our new wool for us. Đội đép đâu, nói là cổ phần. Bọn nào đây? Seems solid enough, though I was hoping for a fireball. Siêu kiểu gì mà máy bay đâm vào không nổ vậy? Mấy cái nhiệm vụ cuối này cutscene dài nhỉ? Phi-nốt làm sao đây? By the gods, it's Alphino. What are you? Let me go! He has my brother! Lower the barrier! Nãy giờ toàn cutscene không phải anh không có combat à? Chưa đến nhiệm vụ combat. Người ta tập trung vào cốt truyện nên là
Cái phần này là phần gần cuối rồi nên là xem nhiều phim cũng là dễ hiểu. Be at ease, girl. The lad is not dead, merely locked in slumber. No, not him too. Phinot làm gì mà anh xỉu ra vậy? We could identify no cause and found no remedy. Thus I sought to return him to Doma, and into the arms of Lord Hien himself, it would seem. It is a day for fated reunions. Would you not agree, adventurer? Or should I address you as the Warrior of Light? You mean Slave of Light? Assign. Mặt nạ của Assign. Gaius? Aye. Gaius van Baelsar, the Black Wolf. That was the title I was given. One I have long since relinquished. Stand down. The legatus of the 14th Imperial Legion died in Castrum Meridianum. I am no more than Gaius Baelsar, a man without rank or allegiance. Gaius? Gaius là thằng... Impossible! There's no way you could have survived! Gaius là thằng... Do you remember how it thằng unfolded? trùng quấy phần đầu á. How I was deceived by La Habrea? What? How I was convinced that reviving the Ultima weapon would allow me to bring peace to Eorzea? The Ascian used me, as he used so many others. Okay. All to further the restoration of his wretched god. Man, Mr. Cutscene. Yet even with the might of Alec at my command, you bested me. And as the Praetorium went up in flames, I was content to burn along with it. For a moment at least. A moment of folly. To surrender my life thus 40 phút rết chào mà. Mẹ công nhận. Cause. Nhưng mà vì XP vẫn phải ngồi xem. Khổ vãi nồi. Vengeance on the Ascians. Bây giờ mới được nhìn thấy mặt thật của thằng này. The Black Wolf has shed his pelt, never to return to Garlemald or her legions. I live now only to exact revenge. My principal quarry was to be La Habrea, whom I gather you have since ushered into oblivion. But so many more remain. Long as their kind lurked in the shadows, laboring to sow chaos throughout our world, I would see each and every one dragged into the light and put to the sword. Are the Scions not of like mind? In this single respect, perhaps. Then I shall continue the partnership the boy began, and share what intelligence I have acquired. Among the Ascians, the Black-masked ilk are subordinate to those who wear red. This you already know. Yet among the red there exists a hierarchy. Those set adrift with the shards clearly stand below those still joined to the source. Cái mặt nạ màu đen là của bọn nào? Nabriales, who once dared to intrude upon the Rising Stones, belonged to the former group, and while he was indeed a dangerous foe, his powers were inconsequential next to the paragons of the Source. The first was La Habrea, who plagues us no more. There is also the white-robed Elidibus, and the elusive Emmet Selk, about whom little is known. Game nào? Game quái nào cũng phải có tổ chức áo đen. We have files on La Habrea and Elidibus, but I believe this Emmet Selk is new to us? As I assume my brother told you,
We have evidence to suggest that an Ascian now walks in the body of the Crown Prince. Have you identified this interloper? Elidibus seems the most likely culprit. As emissary, it is his role to maintain the equilibrium between darkness and light. Your many deeds in Hydaelyn's name have upset the balance, and I believe he seeks to restore it by throwing his considerable power behind the Empire. As a leader of the Ascians, he is one of our primary targets. It was on the trail of this very prey that the boy and I came across the scene of a failed uprising. In the absence of a single Garlean casualty, we inspected the bodies of the rebels, and the lack of any external injury drew my immediate attention. They had been slain by Black Rose, an alchemical invention of the Imperial Army. When I yet served as legatus, I ordered its production halted, Suốt ngày tổ and chức all áo đen, stockpiles destroyed. di chuyển bằng mấy cái Toxic portal gas màu is đen. not a tool of conquest, but of extermination. Toxic gas? This must be the new weapon Maxima warned us about. Something deadly enough to sweep away all resistance in a matter of hours. Gods. You don't think they're planning to use this in Alamigo, do you? Put your fears to rest. We infiltrated the production facility and destroyed all existing stores of the chemical along with the plant itself. Even should they rebuild the operation, they will not soon manufacture another batch. Regardless, I would draw your attention to a directive we discovered in the plant's records. The document was marked with a recent date and authorized with the signature of one Zeno Galvus. A dead man signing the death warrant for thousands. 'Tis bad comedy. But the tale does not end there. Within that same facility was a chamber filled with devices of elegant design. Cloning technology, we realized. And what should we find in each and every incubator? But a young Emperor Solus. What? All of which prompts the question, were the Ascians responsible for these abominations, or was it the will of the Emperor? I must know which hand guides the Empire. Though I have given up my rank, I am yet a son of Garlemald, and I will fight for the future of my homeland. It is time I return to the hunting of shadows. We should focus on our common foe. To reopen old quarrels now would serve no purpose. You saved my brother's life, so I'm willing to let sleeping dogs lie. But in truth, it's not my decision to make. There was a time when I scorned those who placed their faith in false gods, even as I, in my blinkered conviction, place mine in Ascian promises. Unlike yours, my strength of will and my restraint was found wanting. We shall meet again, warrior of light. Mấy cái nhiệm vụ cuối thì dài thế. So that was the infamous Black Wolf. 8% à? An unexpected ally, to say the least. Well, I am content to leave the fine-tuning of the barrier to cleverer minds. Let us bid our friends from the Ironworks farewell, and see what can be done for Alphino back in Dorma.
Nghe tin 300475 gọi vốn chưa anh? Mình có biết tin rồi. Hy vọng là game sẽ ra được trên PS. Lúc ấy mình sẽ ủng hộ một bạn. Lúc đầu đọc chữ Hiên, đọc ra Hiền đấy. Công nhận nhìn thế làm sao mà không đọc ra Hiền được. Our supplies at Black Rose have been ruined, but the new plant is already under construction. We should have the first batch ready in time for the offensive, Your Radiance. See that you do. Yes, the infamous Black Rose. If I recall correctly, Gaius did not much care for the invention. A ruthless and indiscriminate weapon indeed, this airborne poison. It seems you are capable of making decisions worthy of your bloodline. With no gift for sorcery, we Garleans must look to Magitech to even the odds. If it spares the needless deaths of our soldiers and serves the cause of this empire, there is no method I would not employ. How very noble of you. Truly, though, I must commend you for embracing your role as Emperor. You play the part of the determined ruler well. Sometimes even I catch myself believing. Sao thằng này lại sống? Sao thằng ông lại trẻ hơn thằng cháu được nhỉ? Không hiểu lắm. Slowly but surely, the deluge of light has worked upon the ether here in the source, and the gas should be most susceptible to its influence. Well, I shall leave you to your own devices. Go forth and bloody the land with your grand and glorious war. Well, you do what, precisely? Need you ask? I will be doing what all Asians do. I am well aware that your kind exists only to usher in the next calamity. But you seem oblivious to the harm your singular agenda causes to the Empire. Hồi đầu nó nói đó, nó là Asian. You cannot have forgotten the events which followed your mortal demise. Bọn đấy là kiểu bất tử. Đến giờ vẫn chưa hiểu bản chất của bọn đây lắm. Our homeland was plunged into civil war for your failure to name a successor. The edifice you so carefully constructed was but a hair's breadth from collapse. Are you truly so naive? You thought me oblivious to the consequences of a departure so painstakingly timed? It was by design? Well, of course it was. Though I will admit the resulting panic exceeded even my wildest expectations. But how can you be surprised? Throwing the world into disarray was the very purpose for which this nation was, as you say, so carefully constructed. Mấy cái game cuối nói, mấy cái quest cuối nói lắm thật.
Now, if you have no further questions, I must be on my way. Since we may not meet again in this lifetime, it would be remiss of me not to offer a word or two of gratitude. I really must thank you for this surplus of vessels. I can mold any host into my own image, but having bodies tailor-made for me in this fashion is so much less tiresome. Tức là kiểu nhân bản ra vessel để chứa bọn Asian này. Mẹ sao nghe giống Organization 13 vậy? Cứ hồn dưới xác loạn xạ cả lên. And of all the options available, you chose the founding father on whom to experiment. You have a twisted streak to you, Varus, like grandsire, like grandson, hey? If events play out as planned, this will become something of a family enterprise. You will be the capstone of this world, I the anchor and shard, and together we will give the lie to this star's fraudulent existence. Mà sao tự nhiên lại có cái vibe Kingdom Hearts ở đây nhỉ? Lại đánh nhau Alamigo tiếp à? Quá mệt mỏi về mấy cái trò bay hồn nhập xác các kiểu Kingdom Hearts rồi. Time Travel, Kingdom Hearts bullshit. Ngồi coi mãi cuối cùng được xem combat. Ủa, hồi chiều mình combat một đống rồi mà ta. Rồi lại nói chuyện tiếp. Mẹ bố khỉ. Nói lắm thế. Bây giờ Doma đã gia nhập vào chính thức làm Eosian Alliance chưa? Tất cả tại Nomura. Nhưng mà Nomura đâu có tham gia vào 14 đâu. Greetings, Lord here. Glad you could join us. Glad to be here. I would have come sooner, while our own defense is not in question, but I am pleased to report that our soldiers are assembling for deployment to Nomura làm Alamigo 7 as we remake để speak. biến Fan FF thành Fan Kingdom Hearts. Nghe make sense vậy nổi. Grateful for your support. Thanks to the efforts of our allies, it won't be long before we've established defensive positions on this front as well. We have some good news too. So, Alphino won't wake up, Gaius van Baelsar is alive and hunting Asians, and the Empire is planning to poison us all with toxic gas. Does that sound about right? Ordinarily, any one of those things would have left me in shock. But the way things have been lately, it's all starting to seem pretty normal. Getting back to your report, are we sure this Black Rose is the weapon Maxima was talking about? It fits the description. And it seems we have Alphino to thank for sparing us an early demonstration of its effectiveness. I have a feeling this won't be the last time his bravery in the Empire will serve us here in Eosia.
Mình cũng không theo dõi tin tức lắm nên mình cũng không biết. The threat of an unknown weapon has had us all on edge. But now that we know what we're dealing with, we can take steps to defend against it. As for Gaius, I'm not sure what to think. Am I happy he's alive? Not in the slightest. Am I happy he's hunting Asians? Aye, I'd have to say I am. Oh, speaking of Garleans you didn't expect to see, we have a tale of our own, as it happens. When we sent envoys to the Imperial Army to request talks, they returned with the message that Varys Zos Galvus would be attending. The Emperor himself? The Emperor Well, himself. Varys did sanction the Popularis peace mission. But knowing that an Asian walks in his son's skin, I do not see how we can trust him or anyone from that nest of vipers. The Alliance would proceed with negotiations regardless, if only to give ourselves more time to prepare. We do, however, require your Bạn nào cooperation. vừa mong ngóng xem combat thì chắc lại phải ngồi đợi rồi. Right. Nói lắm vậy nổ. So, as a condition for the talks to go forward, the Empire has requested that a member of the Scions be present. There'll be a representative from each Alliance nation, of course, but I'm afraid we have to ask that you come along too. God, Lise, you know how much I hate politics. But then, what choice do I have? Alphino and the others aren't going to do it. Very well. I shall attend as the Scion's representative. Cơ mà Voice Hiên hình như được người châu Á lồng tiếng. Mình cũng chả biết nữa, chắc In tí, case you're wondering why I tí nữa didn't xem ask credit. you, the Empire also requested the presence of Eorzea's champion. Nhưng mà trong này mình thấy mấy cái người ở bên Doma cũng không có cái accent châu Á lắm. That's settled then. We don't know what Varys means to bring to the table, or why he wants you there, but having you close at hand will make all the difference. The meeting will take place on the border. Anticipating an early assault, we mean to position the bulk of our forces nearby. Không có Voice Nhật à? The Alliance Thôi leaders bạn should already be on their làm way. ơn thương cho đôi Once mắt you're của ready, mình. Mình you không can head out muốn and vừa join. đọc subtitle vừa đọc comment YouTube đâu. Ồ, đi gặp Emperor luôn á. Lại ngồi bàn giấy hội nghị thôi được rồi. Giờ lại tiếp tục chém gió. Đại diện Alize là thay mặt Alphinaud luôn đấy hả? Có mặt đầy đủ tất cả đại diện của 6 nước Eorzean Alliance. Esteemed representatives of the Eorzean Alliance. On behalf of the Garlean Empire, I thank you for inviting me here today. As this parley was convened at your request, I invite you to speak first. Very well, Your Radiance. I, Nanimo Ulnamo, 17th in the line of Ul, should be pleased to oblige you. As recent events in Alamigo and Doma have made plain, the subjugation and exploitation of neighboring nations is not a sustainable policy. Should this day end in war, you may very well defeat us, but you will never extinguish the people's desire for freedom. Though it may not be in our lifetime,
There will be another revolution, another war, and the cycle will continue. Doma has entered into a concord with the nations of Eorzea, a partnership wherein we recognize one another as equals. Garlemald could be afforded similar treatment. You need only set aside your ambitions and join us in paving a path towards peace. Đúng người châu Á. You will not win me over with sophistry, Your Grace. As you know only too well, this alliance lacks the strength to keep the peace within its own borders. Even now, your struggles with the Beastmen continue unabated. Divided, you sow this fertile soil with the seeds of your differences and reap naught but discord and chaos for your trouble. Eorzea must be united under one leader, one purpose. I would offer you both and bring an end to your strife. Kinh rắn vậy. With all due respect, Your Radiance, the only thing that you offered the people of Alamigo was fear and hopelessness. The citizens of Doma can also attest to the meager arms of Imperial rule. There is no purpose to be found in a life of oppression, each day more uncertain than the last. Our people are willing to die for their freedom. A great many already have, and countless more will, if we don't put an end to this madness here and now. We brought order and stability to your lives. This madness and bloodshed is of your own making. You broke the peace, not Garlemald. Peace. Order. You kill our peoples, despoil our lands, take everything that is ours. And what? You expect us to lick the boot that grinds our faces into the dirt? I expect you to weigh the costs. To recognize that countless lives have been lost on both sides in pursuit of a greater good, and to not squander all we have achieved in a fit of petulance. Your Radiance, I fear I can personally attest to the dangers of pursuing one's vision with such righteous fervor. For 1,000 years, the Holy See of Ishgard waged war with dragons. A 1,000 years of sacrifice, of sorrow and hate, in which we bathed in the blood of friend and foe alike. Had it gone on any longer, we may well have drowned. Yet we have chosen to raise ourselves out of this bloody spiral, and have since made peace with our former enemy. So I understand. No doubt the dragons were more receptive to your overtures in the wake of their leader's demise. You speak of peace, yet use war to achieve it. Your father would not have bothered to obscure his intent with honeyed words. He understood that strength is all that matters in the end. Cứng họng mẹ luôn. Without his clarity of vision, I can but wonder what will become of Ishgard and her people. There was a time when Garlemald, too, lacked a leader of conviction. Weak and unable to wield magic, we were at the mercy of the strong, from whom we sought refuge in the bitter cold of the north.
Were it not for the discovery of ceruleum and the subsequent development of magitech, we might never have gained the power to take back that which was rightfully ours. You speak as if your people were the first to have been driven from their homes. Limsa Lominsa was built by wayward souls in search of a place to call their own. On the shores of Vilbrand we found it, and from those humble beginnings did we grow and flourish. And all without robbing our neighbors of their liberty. So saith the pirate. Am I to believe that you simply asked the kobolds to yield up their lands and that they were happy to oblige you? That you did not drive them out like rats in the hold of one of the many ships seized by your privateers? I will concede that after centuries of exile, reclamation may be mistaken for invasion. Nevertheless, it is not. And those who till stolen soil have no right to object when cast out in turn. Your uncompromising nature rivals that of the Ixal. They too lament circumstances which they themselves perpetuate. Were they but to embrace peace, we would welcome them with open arms. Indeed, some few have done just that, and now receive of the 12's Wood's bounty. Would that your people might learn from their example. You dare compare us to the Birdmen? You who thought to invoke the 12 and threaten all of creation? Stream lâu á. I came here in the hope of finding some Mới bắt đầu speck of stream từ common lúc 8 ground, rưỡi but mà. I see now these discussions will accomplish nothing. Tiếng rưỡi nói chuyện nhiều thế. Despite what you people may believe, I am not wont to choose the sword over the olive branch. 'Tis but a pity men are loath to accept one without first being shown the other. Wait, I beg you. This meeting was supposed to be a chance to find a way forward together, not to bemoan the missteps which brought us here. Please. If you truly consider violence a last resort, there must be a way we can come to an agreement. As Mistress Alisaie says, we did not come here to bicker over the past, but to discuss how we might strive towards a brighter future. Emperor Varys, may I suggest a short recess, that all present might compose themselves prior to beginning anew? Very well. I pray this intermission will suffice to move these talks in a more constructive direction. Constructive direction là sao? Cụ thể xem nào. Này anh có chơi hết cốt truyện phần này không? Đang cố đấy, chắc sắp xong rồi. 42% rồi.
Now then, who would have the floor? Before we resume, I wish to offer you an apology. After you graciously accepted our invitation to discuss an armistice, we have done naught but rebuke you at every opportunity. I believe I speak for all of us when I say we are deeply sorry for our discourtesy. I'll admit your familiarity with our affair surprised me, and served to remind me how little I know of yours. I think all here can understand the desire to reclaim one's homeland. But why expand further? That is my question. Dịch này anh cày hết plot 14 được không? If I may, Mình the thì chắc answer chắn can chơi be hết rồi, found in nhưng the mà Imperial stream thì doctrine they took great pains to mình không chắc là impart mình to sẽ my stream people. toàn bộ những gì mình chơi. Recognizing the threat Khi nào hứng icons lên thì bật posed the stream thôi. world, Solus Zos Galvus decreed that they were to be eradicated. To this end, he began a campaign to unite all lands under the Garlean banner. Or so we were taught. Yet the Emperor only reached the burn, the barren said to have been laid waste by icons, after conquering all the lands that lay between. What is more, I am quite certain the practice of summoning was not nearly so widespread in the days before the Empire's founding. When you put it like that, it all starts to sound like an excuse, doesn't it? But to distract from what? Why are you really waging this war? Câu hỏi hay đấy, mình đang thắc mắc. Finally, you ask the right question. I can but hope you heed mine answer and at last accept the righteousness of our cause. My goal is this: to return the world to the way it once was, the way it was always meant to be. In doing so, mankind will be made whole once more. No longer will we suffer from the dissension born of our differences. There will be but Stream one lâu thì race, ôn thi a mới có người nói perfect cùng. race, as we were when Ok time bạn. began. What in Rhalgr's name are you talking about? I am talking about the origins of this star, of the source and its 13 reflections. At the instant of the great sundering, 'twas not only the world that was shattered, but mankind itself. Thus were we divided into myriad races, each with its own unique imperfections. Là sao? That is why man looks upon his neighbor and feels fear and hatred, why he wages war, why he kills his brother. You all in your own way have proven as much today. The peace you seek is but a fleeting solution to a fundamental problem. One which calls for more drastic measures. To bring about everlasting peace, our worlds must be rejoined. That is the goal the Empire would see realized. The glorious future unto which we shall one day shepherd mankind. A rejoining of worlds. I have heard this tale of the source and its reflections before. Are these not the self-same desires as the Ascians? Emperor Varys, do not trust in their words. They will lead you to your doom. My father thought to use them, but in the end he succumbed to their temptations. He embraced summoning like so many other pawns before him. Do not tell us you mean to do the same. To be a pawn
Free from the burden of choice would be a blessing. Sao anh kể kinh vậy? Mình đang cố chơi cho hết cái phần này. But I forswore that privilege the day I learned that the Garlean Empire was built by the hand of an Ascian. What? Thú nhận luôn. My grandfather. Yes. My grandsire, the former emperor, is of their number. Thú nhận luôn. And who better to build an empire capable of bringing about the calamitous change we desire? Would you condemn me for this alliance? For bowing to the will of these shadowy masters when the prize is true and lasting peace? Okay. I come not to conquer, but to liberate. To free man from the prison of divergence. Imagine a world united. One perfect race beneath a single standard. An army before whose might these servants of darkness and light would fly as leaves in a storm, never again to meddle in man's affairs. We would be the masters of our own fate. I bid you join me, not as subjects of Garlemald, but of a new nation. And together we shall win freedom for ourselves and generations yet unborn. You want to trigger another half-dozen calamities? You can't be serious! Have you forgotten how many died? There will be no one left. Do you truly imagine we would aid you in your bloodletting? Tất cả mọi người đều đứng dậy. It is unthinkable, unconscionable. Xong lúc này Warrior of Light đứng bật dậy thốt ra tiếng thì chắc mình ngất con mẹ luôn. And what is the alternative? To be as cattle waiting for slaughter? I would have us work together that we might take fate into our own hands. Into your hands, perhaps. But what of the other worlds, your radiance? With every calamity, you obliterate a star and every soul that dwells on it. To the Ascians, we are all but tiny, momentary specks within an indifferent universe. We cannot hope to oppose them until we have been made whole once more. Are these truly the words of Garlemald's ruler? The flaws and foibles which you so abhor are what make us who we are. Every nation, even yours, Emperor Varys, is made whole through the combination of these imperfections, the strengths of one compensating for the weaknesses of another. While it is true that man succumbs all too often to anger and avarice, he may yet overcome his baser instincts through the forming of bonds with others, fostering community and cooperation. That the protector of an empire should not only reject these fundamental truths, but seek to change them at so dear a cost to life is indefensible. Such a man is not fit to govern. Ghê. And you, warrior of light, would you refuse me as well? Tất nhiên rồi.
I cannot condone. Thực ra hai cái lựa chọn này khác quá gì nhau đâu. It would seem the Alliance is of one mind on this matter. You Eorzeans never cease to disappoint me. Though I suppose I have only myself to blame for expecting more from savages. This discussion is at an end. I bid you make ready for our next meeting. It will not be at the negotiating table. Ok, đồng ý. Đánh nhau thôi. Nói quá nhiều rồi. Face of War. Đợi tí để mình xem còn bao nhiêu quest nữa thì hết. The Face of War. Ok, còn 3 nhiệm vụ nữa. Tính cả cái này. Đánh nhau thôi. I'm not sure what I was expecting from our meeting with the Emperor, but it wasn't that. Still, at least we know now what he's really after. Aye, a future built on a mountain of bodies. I too want the Ascians dead, but not at any cost. The last of the reinforcements from Dorma arrived not long ago. I pray it will be enough. Given the Emperor's stated goal, this is a battle we can ill afford to lose. If the Gallians come in force, we may not have much say in the matter, even with our combined strength. We knew from the first that the odds would be against us. But if there is even the slightest chance of victory, we must do everything in our power to seize it. We must seize it, full stop. Here! The two of you are to join an irregular unit and support the main host. I won't bother asking if you're minded to fight. Slave of Life. Slave số nhiều nhé. Có biết bao nhiêu người chơi 14 trên toàn thế giới này. Rất nhiều slave. And for once, there's no one around to countermand me. Not that they would. Not even my brother. But we all know who really make the difference. Ready? I wouldn't want to be on their side. Might I ask you to accompany the Dorman contingent? They are strangers here, and your presence would do much to raise their spirits. We would be honored. When our people stride out with you in their midst, I dare say the Eorzeans will feel an ilm taller themselves. High spirits have a way of spreading. What I wouldn't give to join you. But my duties as field commander will not allow it. I'll leave the front lines in your capable hands. Comrades, ready your arms.
The hour of battle has come. May the crystal guide us to victory! Cuối cùng được động chân động tay. Đánh nhau thôi. Since the others couldn't be here, we'll have to fight twice as hard. If Alphinaud wakes to find the Imperials have won, I shall never hear the end of it. It's strange. I thought I would be terrified when the fighting started. I should be terrified. But with you at our side, I can't help feeling everything is going to be all right. So please, don't you dare leave me alone. Ghê ạ. No matter what happens, we have to survive together. Thôi cho Q quest đi nào. Rồi. Giờ chúng ta lại ngồi Q. Có bạn nào muốn vào cùng mình không? Đỡ phải Q. Vào cho nhanh. Q 10 phút. Live party à? Không phải full party. Có ai muốn vào không? Hết sắp à? Mình lại chạy đi làm nhiệm vụ phụ à? Light party chắc là kill nhanh thôi. Đâu rồi? Mua áo dài à? À ừ nhỉ, đợi mình tí. Lại thêm dungeon nữa. Đang kill cái kia rồi. Thôi, bỏ qua đấy. Đồ ma có gần đây không?
Không kích được. Sao để chọn được đôi máy? Ồ, cái đây cũng được. Sớt áo dài cũng ra ấy hả? Thật luôn. Vãi cứt đắt thế. Trời độ. BD chính hiệu. Không có áo dài nam à? Thật luôn. Nhưng mà cái tà áo dài đằng sau trông nó đâu có như thế này. Duty. Call of Duty. Nhạc hay. Leave this to me. Ôi, Lon Hiên cũng đi cùng mình luôn à? Quên chưa bật cả form luôn.
ghê vậy. Đây là positioning của mình đó. Ôi chết rồi. Làm đấy. Quay. I shan't hold back. Ôi tao chưa đánh xong. Rồi. Nó thích cooldown à? Phạt nền. Ui. Fuck. Ủa. Kính nhỉ?
Nó cứ đánh ở giữa. Bất xong. You underestimate me! Làm máu thế. Let us be about it! Và cái đoạn này, cái chỗ này giống trong trailer Shadowbringer nhỉ? Cái đoạn đấy trong trailer là Xenos với cả Warriors of Light đẩy nhau mà. Ai đây?
ngắm ta vậy? What the fuck? Má, ném sao hết trời? Vậy ulti à? Có trúng đứa đéo nào đâu mà hai phai phải nổi thôi. Thế là What the fuck? Né cái gì? Ôi, chết mẹ hết còn mỗi tanh ạ. Cố lên tanh ơi. Qua hết chết nhưng mẹ hết. Cân được không? Sao hai đứa kia không làm gì hết vậy? Chết rồi. Chết mẹ rồi. Zukida kia là người Việt à? Chạy xa đấy. Cái hình vuông vuông ở trên góc kia là biểu tượng friend list à?
được. Cái này né kiểu gì? Ôi tay mình đâu, mình dừng đây. Vậy? Fuck. Làm ảo ấy thế. Cố lên qua mét. Đang phải cứu măng trước chứ. Mẹ lắm thế. What the fuck. Đuổi nào à? Sao né hết được? Ơi. Em hiểu. Không kịp nhìn. Chưa kịp limit. Sai đứa này không có lồng tiếng gì hết vậy. Sao thằng kia mặc đồ xanh red à? Giống đồ xanh red vậy. There you are. And none the worse for wear. None the worse for wear. Indeed. I had hoped we might do more to help, but there seems to be no one left to fight. A tactical withdrawal, perhaps? Đoạn này Xenos có xuất hiện không ta? We should give chase. Finish them off while we have the chance. Imagine the other surprise when they wake to find the war already won. The fuck?
The light will expunge all life. Only you can forestall the calamity. Throw wide the gates. No, no, no. Con này cần plus không? Không nha, nhưng mà bạn vẫn phải trả phí. What the fuck? Oh no. Don't tell me. Are you all right? Quickly! We must get her back to the encampment. Sao chiến thắng dễ dàng thế á? Mười 1 giờ rồi, vẫn còn 2 quest nữa. Cái quest cuối lâu thật. Dinos. Ai đang điều khiển Dinos để ta? Ủa? Part 1 vẫn còn. Maxima. Rồi lại nói chuyện tiếp.
cho hỏi ông vô lý đâu rồi ạ? Bạn có thể qua kênh Game On xem vô lý nha. Hay quá, quét hết nhanh. Thế còn một quét nữa thôi. %. Cái này chắc quét cuối rồi. Q, anh em ơi, Q. Rất nhiều cutscene. À không phải Q, cái này là quét là một mình. There have been several skirmishes along the border, but as yet neither side has delivered a decisive blow. We had long assumed that the Garleans would overwhelm us in a straight fight, but we seem to be gaining ground, albeit slowly. As to why that might be, the most likely explanation is that they have yet to commit all their forces. Still, we're winning, and our latest intelligence suggests the Emperor has retreated back to Garlemald. In light of this, we're considering launching an offensive with the aim of pushing the front line forward and giving ourselves some room to breathe. Commander! The Imperials! They've broken through our defenses to the east! Rồi sao? What?
Our scouts say their forces are being led by Lord Xenos. Dương Đông kích Tây. À không, Lord đây Ian là and Commander Hext have taken their Dương Tây troops to kích provide Đông. support, but we don't know how long they can hold out. So, they've been biding their time, waiting for his arrival, have they? Very well. Send word to our allies, requesting reinforcements for the front line. Should the worst come to the worst, I may need to enter the fray myself. But what of you? Do you still have the strength to fight? Much obliged. Given the choice, I'd take you over 100 soldiers. Why won't they open? What now? Please, I bid you open. What's wrong? Is it the voice again? Are you sure you're in a fit state to do this? May Ralga grant us strength. Give 'em hell, lad. I, for my part, will defend this place to my dying breath. Thôi đừng bảo mình điều khiển Lon Hiên nhé. Rồi sao mẹ chưa bao giờ chơi Samurai, từ từ đã. Xem. Execute the following. Là sao? Execute. Combo. Deliver an attack. Damage over time. Rush the target. À ok, đây là jump.
đánh nó bao giờ? What the fuck? Zip me. Slave of Light đâu rồi? Liz định làm gì? Ôi hay đấy. What the fuck? The weave of a shinobi's power. Ôi đừng bảo Yukiri chết nhá. The art of my forebears. Yukiri làm gì vậy? Hay rồi. LB á? LB ở đâu? Làm gì có LB? Đoạn này đáng nhẽ mình phải chơi Samurai thì nó mới giống trong trailer Shadowbringer. Rồi mình có linh cảm Yukiri chết lắm. Rồi sao? Ui, mạnh vậy. Rồi, Slave of Light đã đến. Magic with a Garlean body. That's hardly fair. Still, he must be stopped, no matter the cost. Thằng không nói một câu nào. Lon Hiên yếu thật. Cứ phải để Slave ra tay. Ah, bringer of light. It has been too long. No words to mark our reunion? So be it. Equilibrium must be restored, and only your death will redress the balance. Mình nghĩ đoạn này phải chơi Samurai. Mà thôi lỡ rồi.
Ủa, thằng ấy dùng magic à? Ủa, làm sao mình đỡ hết được? Gì vậy? Ủa. Chiến. Ủa, phải đánh cái này. Ôi giời, bấm nhầm. No. Nhiều kiếm thế. Ủa. Mẹ đòn kiểu gì vậy? Final ad mẹ 99 down. What the fuck? Trời ơi, lại phải chơi lại đoạn thằng Lon Hiên à? Đủ má. Ready? This one's for you, Ada. Không hiểu cái đòn cuối phải làm gì. Nó hộ cái. Nó hộ tao cái này không? Rồi chạy cùng chỗ.
The weave of a shinobi's power. The art of my forebears. Yukiri này là limit break 3 lần, 4 lần rồi. Giờ mà lại chết nữa thì mày cắn lưỡi mất. Thôi. Làm gì luôn đấy. Sao mà có hết rồi nhỉ? Sao mà kịp. Mẹ không hiểu luôn, không biết phải làm gì. Trong này có hướng dẫn không? Không nói làm gì ai biết được phải làm gì.
Đoạn này như nào đây? Ai bảo mình với? Chả hiểu mẹ. Ủa phát. Nhiệm vụ này là gì à? Đánh nó noi mổ khó. Mẹ. Đã thấy very easy mẹ rồi. Nhưng mà cái đoạn cuối cũng chả biết là phải làm gì. Nó ra đòn 999 đam thôi. Bố ai mà There have been several skirmishes along. Phá kiếm. Mình có phá mà, nhưng mà có kịp quái đâu. Làm sao mà phá hết được. Chắc không đủ đam. Here it comes! The weave of a shinobi's power. The art of my forebears.
mà không qua nữa thì xóa game. Live lâu dữ vậy anh. Hello Trang. Chơi Blade 8 vui không em? Anh đang cố để cho xong luôn phần Stormblood này. Ray 8 không kinh dị lắm đâu. Your mother chose her champion well. Yet, for all your strength, you will still fail. Ủa? The fuck? I beseech you. Thế chơi luôn Ray 7 đi Trang. Someone calls to you. Too late, alas. Đúng đoạn trong trailer Shadowbringer. What now? Ray 7 kinh dị quá. At last, I found you. Ai đây? Please, there's no cause for alarm. À, đây là cái thằng ở trong Crystal Tower đó. Though I confess, this is not where I had intended to meet. But the place of our meeting is of no consequence, like the war you wage. Win or lose,
The path you walk leads only to oblivion. Không, anh tôi live Play 8 á. The better path Anh hơi leads ngại you chơi. here, to me. I have need of your strength. Sợ mua về xong rồi lại chơi mấy bận rồi bỏ đấy. Cảm thấy hơi phí. Who are you? Thôi đợi khi nào nó rẻ rẻ tí rồi mua. I'm afraid such questions will have to wait. We have precious little time, and your work is not yet done. Mày muốn tao làm gì mới được chứ? Go to the Crystal Tower. I have left something for you near its base. It will serve as a beacon of sorts, one which I pray will help you on your journey. All you need do is find it. I will take care of the rest. Soon, we will throw wide the gates. And the path to the first will be yours to walk at last. Không hiểu gì. Lại về nhà rồi. You're awake. Thank heavens. What happened? Do you recall the confrontation with Xenos? You were the first to come to the aid of Mistress Lys and the others on the front line. Share game về ông trưởng đi chàng. Thôi. In the midst of your duel, sợ it is said you mình không chơi hết được, and that the Crown phật lòng Prince người share seized the game lắm. opportunity to deliver a mortal blow. Rẻ rồi mình mua. Yet before his blade could find its mark, he Hào was hứng quá, phần distracted sau by không the dám arrival of a spoil. second adversary À, who không dám bore you spoil. away from the battlefield Thôi, and into the hands of đừng our nói nữa, convergence. mình cũng hào hứng lắm rồi. Nhưng mà các bạn đừng rào trước nữa. Lest you wonder, he left before you awoke. Ôi. Thằng Estinian never was one for emotional farewells. Estinian kiểu thoát ẩn thoát hiện. Though Xenos bested all before him, the battle clearly took its toll, for he retreated shortly after your rescue. Seeing this, the remaining Imperial forces decided discretion was the better part of valor and pulled back, allowing us to re-establish our position. We have since received word of renewed unrest in the provinces, doubtless inspired by the efforts of the Eorzean Alliance and our Far Eastern allies. Chơi thì em Nor share does the cho, good có gì news đâu. end there. Thực We ra have cũng hơi also ngại. come into possession of Thôi để anh intelligence cố chơi suggesting xong ray 7 đã unrest nhé chàng. within the Xong Imperial rồi court. có gì anh mượn lại em sau cũng được. This would certainly explain why both the Emperor and Chứ Lord không Xenos appear to have abandoned the chơi game fight. nào cũng bỏ giờ hơi ngại. A long-awaited ray of hope in these dark times. Yet to awake, I'm afraid. But please, concentrate on your own recovery for now. You have carried the hopes of some half-dozen nations,
And we are all eternally grateful for your efforts. But no one is without their limits, not even you. Leave this fight to us, my friend. You have earned your rest. But before I forget, I was asked to deliver a message as soon as you awoke. Sao chơi được 14 ở Việt Nam vậy mấy bro? A reminder that you are not alone. Cứ chơi thôi. Though many of your allies have fallen. When you are well and rested, trên Steam hình như Việt Nam không được. Mình chơi trên PS4, trên PS5 nên là mình cũng không biết trên PC nó như thế nào. Now, if you will excuse me, I must return to the front. May we meet again soon, under happier circumstances. Steam not available. Thế thì bạn thử tải trực tiếp trên trang chủ xem. Anh định xong cốt truyện mẹ off à? Cố nốt sắp xong rồi gì? Cứ tạo tài khoản là chơi được. Nhưng mà giờ thì đây là content khó nhất với newbie của mình. Tạo tài khoản cũng mệt à hay sao? Mình thấy chơi trên PS4, PS5 đơn giản và là chỉ tải về game và chơi, không cần làm gì khác. Nhạc hay nghe giọng anh thì còn gì bằng. Cảm ơn Trang. Ủa mà Trang chưa đi ngủ à em? Cũng muộn rồi gì. Trên trang của nó mua là 60 đô full pack. Bạn tải cái free trial ấy. Có cái free trial mà. By the 12! I don't believe it! I rushed back as soon as I could. I swear, my heart nearly stopped when I heard you'd collapsed like the others. What in heaven's name is going on? Cái free trial ấy là nó cho bạn chơi 2 phần đầu ấy. Và level maximum là 60. Thế là rất nhiều luôn này. Win or Rất lose, nhiều the content path you walk leads only to oblivion. Oh, well, that's helpful. And what else did he say? The better path leads to him? If his is the voice you've all been hearing, perhaps the others are with him. Cái anti-fraud của xe đang bị điên. Sir Emmerich said the fighting had reached a stalemate, didn't he? But if that monster masquerading as Xenos comes back... Ở nước mà không bán 14 đăng ký tài khoản lỗi. Alphano, Alize, you're going to need all of them on your side to defeat him.
Thôi kiếm cái VPN thôi. Dùng Opera. From going to face him on your own. Do you hear me? Bật cái VPN lên. So if you must leave, go and find the others. Mình thấy chơi trên PS đơn giản vãi. Chả phải làm gì. Tại vì nó tự động rách tài khoản sync với cái tài khoản PSN luôn rồi. As for where to start, you said the stranger had left a beacon for you at the Crystal Tower, right? But how are you to find it now that the tower has been sealed shut? Trong cái Crystal Tower có cái thằng tóc đỏ mà mình nhớ. There has to be a way. If anyone would know, it's Sid and the researchers of St. Coinac's find. Don't you worry, we'll find that beacon for you. Meanwhile, in the Imperial Palace. I pray you have good reason for abandoning the front. How could I remain there while the rumor that my son is possessed by a demon spreads like a sickness here at home? I will not be made to fight for the throne a second time. But what of you? Did you not tell me you would destroy Eorzea's champion with the ease that one might swat a fly? Rahatia đó anh. Là ai? Là cái thằng vừa rồi á? A minor setback. Là cái thằng cứ bay về đầu mình đấy á? Escape me again. Nó trông lạ vậy. Where is your grandsire? I would have words with him. How should I know? Do you hide from each other's sight as well? I imagine he's doing what all Ascians do. He must have found a way to take advantage of this turmoil. Men are not pawns to be played with, Ascian. You underestimate us at your peril. Tại bạn kia nói cái tên gì ấy mình không biết. Decided by you and yours. Man must choose his own fate, and I, for my part, will do all within my power to see Garlemald emerge victorious. Pray forgive the intrusion, Your Radiance, but the requested preparations are now complete. We stand ready to begin production of Black Rose upon your order. Black Rose là cái chất độc ấy hả? Cái gì vậy? The fuck? Mẹ game kinh dị à? Ôi, xong rồi á? Đủ, cuối cùng cũng xong Stormblood. Yeah, chuẩn bị sang Shadowbringer rồi, háo hức và lờ.
Ra mọi người chê phần này nhưng mà mình thấy khá thích Stormblood chứ. Câu chuyện chính trị chính em các kiểu. Alize. Alphinaud rõ ràng là nhân vật chính của game. Vậy mà vào Dissidia thì lại là Y'shtola. Đúng kiểu fan service. Cat girl được ưu tiên hết. Tưởng end rồi nhưng không ngờ mới qua Shadow. Bây giờ anh mới sang phần hay nhất của 14 chăng ạ. Và cũng là phần mới nhất luôn. Chắc là sau credit mình sẽ chơi thêm một đoạn để xem mở đầu của Shadowbringer nó như thế nào. Tò mò với L. Do nó thiên về chính trị nên mọi người chán. Nhưng mà chính cái đấy mình lại thích. Cũng là lý do tại sao mình thích phần 12 và mọi người chê. Nói chung phần này ok phết. Câu chuyện càng lúc càng hấp dẫn. Chơi tới 1 giờ luôn đi anh nhé. Ôi, 12 giờ rồi. Các bạn có muốn mình skip qua credit luôn không hay là cứ để đấy? Sợ credit này hơi dài ấy nhá. Còn ai thấm được mấy cái chính trị thì lại thấy hay cực. Công nhận mình khá thích. Chơi cái phần post Stormblood này kiểu cảm giác không bị mệt như mấy cái phần post Heavensward hay là post Realm Reborn. Nghe hết đi à? Ok. Công nhận nhìn art này cũng thích mà. Mình thích mấy cái art của Final Fantasy lúc nào cũng đỉnh cao. Art Director Hiroshi. Lại nhìn qua team designer, toàn người Việt trong đấy. Final Fantasy đẹp kiểu mộng mơ nhưng không weeaboo. Chuẩn em, kiểu mình thích Final Fantasy nhưng mà cứ bị mọi người đánh đồng là weeaboo ấy. Nhưng mà trong khi rõ ràng cái art của nó khác hẳn mà. Công nhận là nó cũng thỉnh thoảng cũng hơi waifu nhưng mà mấy cái concept art nó kiểu phong cách khác mà. Phần này phát triển nhân vật cũng tốt phết. Nhiều nhân vật có thêm screen time. Anh Trường sao không dẫn phê game nữa vậy?
Mình bị lười em ạ. Mình bị burn out rồi, không còn cảm hứng làm content nữa. Giờ ra đường gặp 10 đứa thì ít 5 đứa cũng là weeaboo ấy. Làm gì nhiều thế được. Kiểu weeaboo là xu thế á. Ok. Clip dài ấy nhỉ. Quốc ca của đế chế. À đâu, đây là quốc ca của Alan Migos mà. Skip đi ông á? Có skip không? Cái credit này cũng hơi dài nha. Thế anh tính stream game gì sắp tới? Hiện tại mình cũng chưa biết. Maybe Shadowbringer. Thôi skip nha. Mười 2 giờ rồi. Nào để qua Shadowbringer nè. Ít nhất phải coi cái mở đầu xem nó như thế nào. Tò mò với là cho mình đồ luôn hả? Đồ Sand Traveler. Thằng này là ai? What? Hai con mắt kia là của bọn có eco à? My enemy. My friend. Had I been but a step faster. Bloody savages! Đổi Dark Knight thôi. Nhớ quên mất. Từ từ. Trước khi sang phải đổi sang Dark Knight đã. A pity your hunt leads you elsewhere. Not that I am surprised. May you find joy in it. Grow stronger, more savage, and savor every triumph.
In the meantime, I will reclaim that which is rightfully mine. What the fuck, lại thêm một phe gì nữa thế này? Crystal Tower. Làm sao mở lại được ta? A voice ring out across time and space. In the fuse of tranquil light. Rồi, ok sao? Thôi, tạm biệt Monk. You served me well. Giờ chúng ta sẽ sang Dark Knight. Let's do it. Tataru. À quên mất, phải thay đổi kiểu tóc. Phải để quả tóc dài mới giống trong trailer. Để tí nữa về cắt tóc lại. Có nhạc mới luôn. Nhạc bắt đầu quest mới luôn. Từ từ ai phải đi cắt quả đầu tóc dài. Đâu nha. Sao giờ thánh này biết dùng kiếm vậy? Em thấy dùng nắm đấm mà. Đổi job thoải mái mà bạn. Muốn dùng... Mình muốn chơi class nào cho được. Ở phần trước mình chơi nắm đấm tại vì nó theo đúng cái job main của cái phần đấy, cho nó hợp hoàn cảnh nhất có thể. Xong bây giờ sang Shadowbringer rồi thì mình lại chơi cái này. Mua kiếm phát sáng màu tím. Đợt trước mình có xem qua cái market bot nhưng mà không thấy cái kiếm nào hợp. Từ từ đã, để đi cắt tóc đã. Crystal Bell. Không biết là nó có cái kiểu tóc giống trong trailer không nhỉ? Tóc dài, kiếm 2 mét, nhuộm bạc có thể xem pilot. Kiếm đâu rồi cái kiếm đây? Đâu nhỉ? Đây như là tóc samurai sao? Tóc của thằng samurai trên trailer. Tóc dài thằng Dark Knight là cái nào? Phải cái này không? À đây mới là tóc samurai. Trời đụ. Không thể BD hơn. À đây.
chính là cái tóc này luôn. Ok. 2.000 tiền để cắt tóc. Kiếm đắc này quốc dân à? Đợi chút. Nhưng mà level 70 không biết đã mua được chưa? Với lại quan trọng là có đắt không chứ. Tóc này nhìn hơi gay. Nhưng mà theo đúng trailer nó phải như vậy. Rồi bộ Dark Knight này thì cũng chưa phải là cái bộ giống trong trailer. Bộ đấy chắc là phải bộ level 80. Đâu nha. Kiếm level 60 40k. Ok, đợi chút. Nhầm quên. Dark Knight on. Level 60 á. 60 là mấy cái này hả? Try on. Chắc không phải cái này. Cái nào đấy? Cái đấy tên là gì nhỉ? Trả phí trong 1 tháng chơi tẹt bô hả anh? Chơi tẹt bô bạn. Anh có cần bỏ tiền mua phiên bản không? Bỏ tiền mua game thôi. Xong rồi trả tiền nữa. Sao có kiếm ánh sáng ấy này? Dark Knight cầm kiếm ánh sáng. Tóc có che mặt không anh? Mình để cái tóc giống trailer thôi mà. Thằng nào chơi nhạc đây? Seeing hot. Cái này á? Kiếm này hơi lệch lệch này. Làm sao để zoom vào ta? Mình có nên cầm kiếm phát sáng không? Rẻ vãi lúa. Thôi mua lấy một cái. Mẹ cái bọn này chơi nhạc ầm ĩ hết cả. Cast. Ôi. Mẹ bố tổ sư mình đã có sẵn một cái trong hòm rồi. Ê từ từ ấy. Bán cái vừa rồi đi. Có một cái không binding. Sell inventory. Ủa cái kiếm nó ở đâu vậy? Không bán được. Mình thấy nó có binding đâu nhỉ? Cast. Hay là mình để trong inventory ta? Đúng rồi, nó bay về đây. Sell item. Mọi người bán giá bao nhiêu ấy? 40.000 à? Tạo bán 40.000. Mua rẻ bán đắt. Rồi, xin mời các Dark Knight. Character.
kiếm này có vẻ không hợp với bộ giáp lắm hay sao? Thực ra mình nghĩ mình vẫn thích kiểu nó không mình vẫn thích kiếm nó không phát sáng hơn. Này hơi diêm dúa. Thôi, clear đi. Sẽ clear. Thôi, cứ đơn giản này thôi. Này là đẹp à? Rồi, ok. Giống trailer ở đấy. Rồi. Bay sang Crystal Tower. Đây là một Dark Knight rất là edgy, tóc dài xuề xóa hết cả. Và bây giờ được cưỡi con ngựa rồi. Trời, đẹp dai về lời. Chúng ta thành Dark Knight thực thụ. You can fly no higher. XIV Dark Knight. Mua cái con ngựa này chỉ để dành cho đúng phần này. Các phần khác không thèm dùng. Look how many people there are. Should we get to it then? Pick up anything that seems the least bit device-like and we'll make ourselves a pile. Well, if it isn't the hero of the hour. Nhưng mà mình thấy Dark Knight level 70 rotation cảm giác vẫn hơi nhàm chán so với các tank khác. Nên toàn anh nhìn chiến vậy. Đã chuyển sang kỵ sĩ bóng đêm rồi bạn. Well, we could hardly say no to a call for aid from the Scions. Jesse called it the chief for some other business, so we'll be working twice as hard to make up for his not being here. Thrice as hard even. Hình như người khác lồng tiếng cho hai đứa này sao? Nghe giọng lạ vậy. Và cái game này thay đổi người lồng tiếng xanh sạch á. I'm not seeing anything out here. Do you reckon you could squeeze in there, Wedge? And get stuck halfway? No, thank you. Giờ bọn này nói giọng anh luôn rồi. I could try if you like. Hình như Tataru cũng đổi giọng hay sao? Oh, I'll be fine. This receptionist is not afraid to get her hands dirty. Hình như ở sang I meant to say, sang Endwalker Warrior Fly vẫn để cái tóc này hay sao ấy? Vẫn cái tóc dài này. Now that looks promising. Đây là gì? Now I have you. What the? You are right. What's happening? Stay with me. Focus on my voice. Let expanse
Eon become instant. Lên mặt trăng không có thợ cắt tóc. Make sense và This must be it. The device. Oh, this is supposed to happen. Throw wide the gates that we may pass. Safe journey, warrior of light. Find our friends and bring them home. Find our friends and bring them home. Đã biết mình đi đâu rồi á? Where am I going? The dawn's light will shine again. Oh, do not look at me so. You're slaves to a tyrant. Đây là linh hồn người chết à? We did everything right. Đây là thằng Everything that was asked of us. Warrior And of Darkness. Still it came to this. Who is it? Minfilia! Your time has not yet Oracle of come. Light. Cái gì đây? Mình đã sang thế giới bóng tối chưa? Đây là thằng Warrior of Darkness. Đây sang âm phủ rồi à? From endless dreams I awake. Something vague, yet urgent, calls me to action once more. Thú sát Pokemon. Ai đây? Rare to meet someone out here who's not a peddler himself. What brings you into the wilds this time of night?
Well, if it ain't the oldest joke in the book. Me granddad, God rest his soul, used to tell that one to the barman at kicking out time. And when, pray tell, did we last have a dark night? You rotten old drunk, you, he'd reply. Over 100 bleeding years ago, that's when. Chỗ này màu sắc kiểu như là ảnh dùng âm phổ nha. You got that look down to Đảo a ngược T. hết màu sắc. I'd almost think you meant it. Ah, got to you, did they? Poor beggar. That explains it then. Well, I've roads to travel and wares to sell, but you best hurry along to the town nearby. Just head east through the trees and aim for the Shining Tower. You'll find the place soon enough. 'Tis the biggest settlement for malms around. Go on now, friend. They'll take good care of you in the Crystarium. Ôi, nhạc Shadowbringer cũng hay vãi. Dizzying heights it rises, the gleaming spire, its tip threatening to pierce the blinding canopy. There, it will all begin anew, between dark and light, the pure and the corrupt, the one true struggle. Hào hứng vãi. Ôi, không được gọi Mao à? Map mới luôn. Ở cái chỗ này màu sắc nó cứ thế này suốt à? Nhạc hay thật. Halt. Vera. Tộc này tộc mới à? Every face in this city I know. Yours, I do not. This is the threshold of the Crystarium, stranger, and I am its gatekeeper. If you would enter, you will answer my questions. From where do you hail? Uda. Do you take me for a fool? No such place exists. Had you given me an honest answer, I would not have barred your way. We care little here for a person's place of origin. But instead, you chose concealment.
and I will not suffer you to pass. Creature of light. That one had eaten. It must have gulped down the whole hand, ring and all. Cái viên đá đấy giống cái viên đá mà là sao nhỉ? Everything all right, Captain? Đây là thằng. Quite all right, my lord. Just a stray sin eater, and a weak one at that. I see. Weak or not, we should be on the lookout for more. Chính là lão già lúc nãy. But I see you've met my guest. I will escort him to the Crystarium myself. Another of your mysterious friends, is it? I should have known. Very well. I'll inform the others your guest is to be given the run of the city. Pray forgive my less than cordial welcome. May the rest of your stay with us be a pleasant one. Come with me. I will answer whatever questions you have when we are somewhere more private. Đúng rồi đấy, mẹ rất nhiều câu hỏi. Right then, before we plunge into the wheres and wherefores, let me first thank you for answering my summons. Đây là bài Maker's Directly Ruler. to my personal quarters, but I fear my aim was slightly off. That you are still able to make the crossing unharmed is a great relief. And so, we come to the question of where. The realm in which you now find yourself belongs to one of the 13 reflections, or shards. The first, to be precise, even if its inhabitants are largely oblivious to the fact. As to wherefore, having been awarded the rather grandiose title of Crystal Exarch, I, in my capacity as caretaker of the Crystarium, thought to seek the aid of you and your companions. That is a question with no simple answer. But all shall be explained in due course, I promise you. Let us begin with the glaring skies up above. Here in the first, the world has been all but consumed by primordial light. The first là tên thế giới này à? It began a century ago, by this realm's reckoning. A luminous flood swallowing everything in its path. More than 9/10 of this star was lost. And the fortunate few who survived are hounded by abominations born of that catastrophe even now. Sin Eaters, we call them. The creature you saw earlier was one such monstrosity. It was to save the first from this menace that I learned to bridge the rift between worlds. That I might call upon the aid of the greatest of heroes. Though it meant depriving a world of its champion, I had to try. For in saving the first, you would bring salvation to the source as well.
The Source là ám chỉ thế giới của mình. But what manner of host harangues his guests in the middle of the road? Let us continue our talk within the Crystarium. City. The sole sanctuary for the living in a world all but resigned to oblivion. Each stone was laid with hope. The town itself a symbol, a monument to defiance in the face of death. No would-be hero could fail to answer its call. For who among us does not yearn for salvation? Crystarium. Ok, thôi hôm nay đã hoàn thành chỉ tiêu sang Shadowbringers. Thôi mình nghỉ ở đây nha mọi người. Không chắc là hôm stream tiếp tới là hôm nào, nhưng mà chắc là mình sẽ vẫn một buổi nào đấy vẫn stream Shadowbringer. Thế nha mọi người. Thôi đến giờ đi ngủ, mai đi làm nha, bye bye.